Để mới sân tông bánh chào mời bé yêu dạng tiếng nhạc đàn rừng bên suối reo rừng núi ơi dạng dào chim chắc ao ao rung cắm tay cao những chào mùa xuân Sơn Tùng mến chào ca sĩ nha. Ôi đã bao năm rừng thương núi nhớ, tiếng nhạc đàn trân dội theo ta đó mà bóng người đi dời dời mây phương trời. Hay con mẹ giọng ca của em gái Thu Thị 8 năm trên đường lai của Bông Quang nha. Tại vì Bình Định nó cũng chạy Đặng Sơn ơi, thông cảm vô hai lần mà nó không chạy á, chạy Bình Lượng rồi. Hát khoảng cũng được 1 tiếng đồng hồ mà không có. Tại ơi trải qua mùa đông nhạc bao nắng mưa bom vẫn chuồn tiếng nhạc Thanh Thảo, chị chào em. Đàn ơi hãy chẳng mài ca chiến thắng, mái nhà đồng biến dấu những chàng ấy, miếng ruột cầm chưa đã ngàn say, anh mãi chiều tờ thấy mơ con của mái thương. Khi đàn thân là lòng em đau, hãy ngân vang lên khắp muôn làng. Cũng đã chứa chan dung theo gió ngàn đàn reo chi
ai về đường dài nhé. Bên má nhà sầu tiếng non âm vang, em chỉ em già ơi đã bao năm rồi đàn treo thương nhớ. Hay quá chị ơi, bao nhớ thương cái về muôn phương. Tài nghiên ơi đạt đại nghiên còn cháu dòng phong cho tiếng ngàn xưa và tiếng u mai sao trong khổ còn cả ba mấy cùng đàn. Con bé mẹ heo rồi còn thắm đơm trời ơi, cảm ơn em Thu Thị nha, anh đến đây cùng chị.